We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Faramir, một tướng quân anh dũng của vương quốc Gondor trong thời kỳ chiến nhẫn, ông đã chứng tỏ rằng Gondor ở bất kỳ thời điểm nào cũng đều sẽ có những chiến tướng hết mình vì vương quốc. Trên phim cũng đã cho ta thấy rằng Faramir không ngại hy sinh bản thân mình để bảo vệ Gondor và một tinh thần mạnh mẽ khi chưa bị cám dỗ bởi chiếc nhẫn chúa mà Frodo đang mang trên mình. Ông cùng với anh trai mình là Boromir đã cùng nhau ngăn chặn kẻ địch tiến vào Gondor tới hàng chục năm để đợi tới một ngày vị vua đích thực của Gondor trở về, khôi phục lại sự hưng thịnh cho vương quốc. Mình cũng đã có một video nói về Faramir rồi, mọi người có thể ghé qua để xem lại. Nhưng còn những điều thú vị gì về Faramir mà mình chưa nói tới nữa, hãy cùng mình tìm hiểu trong video lần này nhé. Faramir là nhân vật mà cụ Tolkien hoàn toàn không có kế hoạch xây dựng ngay từ đầu. Khác với các nhân vật chính khác trong Chúa Tể của những chiếc nhẫn đều đã được cụ Tolkien lên ý tưởng và kế hoạch xây dựng từ trước đó rất là lâu rồi. Tuy nhiên với nhân vật Faramir thì lại không đi theo con đường này. Nhân vật này hoàn toàn là do cụ tự nghĩ ra trong một khoảnh khắc ngắn, ngay khi cụ đang viết tác phẩm Chúa Tể của những chiếc nhẫn. Có thể nói đây là một nhân vật ngẫu hứng với cụ. Cụ Tolkien nói rằng Faramir chỉ đơn giản là xuất hiện thoáng qua trong tâm trí của cụ ngay thời điểm cụ đang viết câu chuyện, và cụ đã cho luôn nhân vật này được gắn liền với khu rừng Ithilien. Đây chỉ đơn giản là đi theo trực giác và bản năng của cụ mà thôi, và cụ đã ngay lập tức khai thác sự sáng tạo ngẫu hứng này của mình, tạo ra một nhân vật không chú ý một cách tuyệt vời. Faramir không bao giờ muốn trở thành một chiến binh. Trái ngược với người anh Boromir, khi luôn tỏ ra là một người anh dũng cảm, táo bạo, thì Faramir lại được thấy là mềm yếu hơn do yêu thích các truyền thuyết và nghệ thuật. Thực tế thì Faramir cũng táo bạo như anh trai mình, nhưng chắc chắn là ông chưa bao giờ hình dung ra mình sẽ là một chiến binh vĩ đại. Ông giống như là một nhà tư tưởng, việc trở thành một chiến binh như là một sự ràng buộc với ông. Khi bị ép trở thành một chiến binh với bạo lực và chiến tranh đã mang đến cho ông các bi kịch đau buồn, đó là người anh trai yêu quý của ông đã qua đời, còn người cha thì hầu như không quan tâm đến ông. Faramir trở nên cô đơn hơn trong trận chiến, ông buộc phải tự mình vươn lên làm một chỉ huy để mang tới ấm no cho người dân, để họ không phải chịu các bi kịch như mình đã từng phải trải qua. Ông chưa bao giờ muốn làm bất kỳ điều gì với chiếc nhẫn chúa cả. Một trong những thay đổi cơ bản nhất của nhân vật Faramir khi lên phim đó là việc ông tiếp nhận chiếc nhẫn khi gặp Frodo tại Gondor. Trong phim thì ông đã bị cám dỗ bởi chiếc nhẫn và ban đầu dự định sẽ mang nó trở lại Gondor để tôn vinh sứ mệnh của anh trai mình và làm hài lòng người cha. Nhưng khi nhận ra cái ác thực sự của chiếc nhẫn chúa, Faramir đã đồng ý với Frodo rằng chiếc nhẫn nên bị tiêu hủy sẽ tốt hơn. Tuy nhiên thì trong nguyên tác, phản ứng ban đầu của ông với chiếc nhẫn chúa là hoàn toàn khác, trong khi Frodo và Sam rất lo lắng vì sợ Faramir có thể có âm mưu lấy chiếc nhẫn từ họ như Boromir đã làm. Thì Faramir đã nói rằng, đừng sợ, tôi sẽ không lấy thứ này, sử dụng vũ khí của chúa tể bóng tối vì lợi ích của Gondor và vinh quang cho tôi không mong muốn có những chiến thắng như vậy. Điều này không chỉ cho thấy tính cách trung thực và thuần khiết của Faramir mà còn tiết lộ những điểm khác biệt cốt lõi giữa ông và anh trai của ông là Boromir. Faramir cực kỳ thân thiết với lại pháp sư xám Gandalf. Gandalf có xu hướng kết bạn với những người có thể chia sẻ tình yêu của mình với tất cả những gì tốt đẹp trên thế giới và hướng tới mục đích để bảo vệ nó, như Aragorn hay Bilbo và Frodo. Faramir cũng là một con người như vậy. Trong phim chưa đủ thời gian để cho chúng ta thấy mối quan hệ thân thiết giữa Gandalf và Faramir, nhưng trong nguyên tác, mức độ thân thiết của hai người là cực kỳ bền chặt, một trong những điều làm gia tăng căng thẳng giữa Faramir và Denethor. Khi còn là một thiếu niên, Faramir cực kỳ bị cuốn hút bởi trí tuệ phong phú và những trải nghiệm thú vị của Gandalf, vậy nên hai người đã dần hình thành một tình bạn. Nơi mà Gandalf sẽ chia sẻ các kiến thức và bài học của mình với Faramir, tạo thêm niềm tin vững chắc cho ông về hình tượng một người cha mẫu mực khi mà Faramir đang bị Denethor bỏ rơi. Tuy nhiên thì Denethor lại không quá coi trọng mối quan hệ này, thậm chí là còn cấm đoán khi Gandalf cũng đang thân thiết với lại Aragorn, người mà Denethor cực kỳ không ưa, và việc trở thành một học trò của một pháp sư được cho là một sự xấu hổ. Chính vì được Gandalf nuôi dưỡng tâm hồn từ lúc nhỏ, nên Faramir có được cái nhìn về cuộc sống toàn vẹn, nhân từ và sáng suốt hơn.
điều đó đã giúp cho Gondor vững mạnh trở lại khi Faramir dần trở thành tương lai của Gondor. Faramir là nhân vật mà cụ Tolkien nhận định rằng là giống với mình nhất. Mặc dù như mình đã nói, nhân vật Faramir chỉ là một ngẫu hứng lóe lên trong tâm trí của cụ, chứ không phải là một nhân vật có chủ đích ngay từ đầu. Nhưng khi hoàn thành tác phẩm, cụ Tolkien đã suy nghĩ về nhân vật này và cho rằng đây là nhân vật giống với bản thân nhất trong toàn bộ các nhân vật của Trung Địa. Điều đó được thể hiện qua câu nói nổi tiếng trong truyện: "Tôi không yêu thanh gươm sáng chói vì độ sắc bén của nó, tôi chỉ yêu thứ mà chúng bảo vệ." Cụ Tolkien cũng đã nói đùa rằng tuy là giống nhất nhưng cụ lại thiếu đi lòng dũng cảm cao quý như nhân vật Faramir trong truyện. Pippin đặt tên con trai duy nhất của mình là Faramir. Việc đặt tên con cá trong thế giới Trung Địa nhiều khi trùng với các tiền bối trước đó là thể hiện sự tôn trọng và ghi nhận những chiến công và vinh danh họ, mong rằng con cái của mình cũng sẽ có thể làm được những điều như vậy. Suốt trong lịch sử, rất nhiều cái tên đã được sử dụng lại, thậm chí là tới lần thứ 3, có thể nói tới nhờ Turgon, Boromir, Denethor, Thorin, ngay cả cái tên Faramir của ông cũng đã từng có người dùng rồi, ông cũng chỉ là Faramir thứ 2 mà thôi. Tuy nhiên thì khi Pippi lập gia đình và sinh con, Pippi đã đặt tên con là Faramir, lấy cảm hứng trực tiếp từ người bạn tại Gondor Faramir, con của Denethor II. Pippi cũng đã cảm nhận được phần nào về con người của Faramir và Pippi cũng đã từng tuyên thệ trung thành với đại nhiếp chính của Gondor, trở thành một người bảo vệ tòa tháp trắng. Pippi cũng đã cứu sống Faramir, hai người đã có một tình bạn gắn kết. Việc Pippi đặt tên con mình là Faramir cho thấy Pippi ngưỡng mộ phẩm chất cũng như bản lĩnh của Faramir như thế nào. Faramir có những khả năng đặc biệt, một trong số đó là khả năng thấu thị giấc mơ hay nhìn thấy những sự việc ở một nơi khác trong giấc mơ của mình, thậm chí là cả những giấc mơ cảnh báo và tiên tri. Khả năng này đã được khai thác trên phim Chúa Tể của những chiếc nhẫn, khi phim cũng đã miêu tả chi tiết khả năng này của Faramir. Trên phim thì chỉ nhắc tới giấc mơ ông nhìn thấy anh trai Boromir của mình đã hy sinh. Còn trong nguyên tác, ông có thêm những giấc mơ tiên tri cảnh báo khác như là mơ thấy một giọng nói hãy tới vùng đất của tiên tộc và tìm kiếm thanh kiếm đã gãy, cảnh báo về sự sụp đổ của Gondor và tai ương của Isildur sẽ thức dậy. Điều này thì còn xảy ra với cả Boromir nữa, vì hai em họ đều mang trong mình dòng máu Númenor và là những người quyết định tương lai của Gondor, nên những lời nhắn này dường như được nhắn tới họ một cách chủ đích hơn là khả năng của họ. Những giấc mơ này của Faramir đã dẫn tới một giả thuyết mà nhiều người hâm mộ nhận định rằng người gửi những thông điệp này muốn chọn Faramir là người đại diện của Gondor tới Rivendell chứ không phải là Boromir. Và nếu suy xét kỹ thì việc để Faramir tới Rivendell còn Boromir sẽ trấn thủ ở nhà có lẽ sẽ là một sự dàn xếp hoàn hảo nhất cho Gondor. Đó cũng chính là điều mà Faramir muốn được đi và hội đồng trưởng lão của Gondor cũng cho đây là một điều hợp lý hơn. Nhưng việc Boromir tới Rivendell đại diện cho Gondor có lẽ là một ý của Denethor khi ngầm khẳng định người thừa kế của mình trong tương lai với tất cả mọi người. Lửa thật đã được sử dụng trong cảnh giàn thiêu Faramir. Một trong những cảnh căng thẳng nhất trong phần 3 sự trở về của nhà vua đó là khi Denethor quẫn trí muốn thiêu sống cả mình và con trai. May mắn là Pippi đã kịp thời báo cho Gandalf biết sự việc nên Gandalf đã kịp thời cứu được Faramir ra khỏi đống lửa. Đây là một cảnh quay khá phức tạp. Peter Jackson đã chơi lớn khi quyết định dùng tới các hiệu ứng thực tế cho cảnh này, có nghĩa đây sẽ là một ngọn lửa thực sự, nhưng điều khó ở đây là con ngựa mà Gandalf cưỡi lại không dám tới gần ngọn lửa. Cuối cùng, đoàn làm phim đã đưa ra giải pháp đó là phản chiếu ngọn lửa lên một tấm kính đặt ngay phía trước máy quay để có thể tạo được ra ngọn lửa chân thực nhất cho cảnh quay căng thẳng này. Những người hâm mộ bộ truyện Chúa Tể của những chiếc nhẫn ghét phiên bản điện ảnh của Faramir. Việc giới hạn của nhà làm phim khi đưa một tác phẩm lên phim là rất nhiều, sẽ không tránh khỏi các việc thay đổi, cải biên nhiều chi tiết khác với trong truyện. Và sự thay đổi quá nhiều của nhân vật Faramir đã dẫn tới việc những người từng đọc tác phẩm trên sách sẽ khó chịu và coi những sự thay đổi về Faramir khi lên phim là không thể tha thứ. Nhiều người tin rằng phiên bản trên màn ảnh của Faramir là một bản sao carbon của Boromir do cả hai đều đã bị chiếc nhẫn cám dỗ và muốn mang nó trở lại Gondor. Họ cũng cho rằng bộ phim đã làm cho Faramir không đủ tốt bụng và dịu dàng, nhất là phân cảnh Faramir đối xử với Gollum trong phim được cho là quá bạo lực và tàn nhẫn. Tuy chỉ là một nhân vật phụ trong phim, nhưng Faramir lại trở thành một trong những nhân vật gây tranh cãi nhất trong cả 3 phần phim Chúa Tể của những chiếc nhẫn. David Wenham thích phim hơn là đọc sách.
diễn viên thủ vai Faramir trong Chúa tể của những chiếc nhẫn đã chia sẻ rằng anh đã đọc truyện rồi và cảm thấy thích phiên bản Faramir trên phim do mình đóng hơn vì nó thực tế hơn. Trong một cuộc phỏng vấn, anh đã chia sẻ rằng nếu để nhân vật Faramir trên phim cũng chống được lại chiếc nhẫn thì nó sẽ làm giảm sức mạnh hắc ám của chiếc nhẫn Chúa đi khi mà phim chưa đủ thời lượng để miêu tả sức mạnh thật sự của chiếc nhẫn Chúa. Bản thân Aragorn chống được lại chiếc nhẫn Chúa là đủ rồi, nếu lại cho thêm người nữa cũng làm được điều tương tự thì ngang với việc hạ giá chiếc nhẫn Chúa của Sauron, nên bản thân anh cũng không mong muốn Faramir thể hiện được điều này trên phim. Anh cũng nhấn mạnh rằng nhìn từ góc độ đầy kịch tính của một bộ phim, sự cám dỗ ban đầu của Faramir nhưng cuối cùng lại thoát ra được sẽ khiến nhân vật Faramir có sự đấu tranh với cái ác mạnh mẽ hơn. Anh thừa nhận rằng sự thay đổi này đã gây ra nhiều tranh cãi với những fan cứng của tác phẩm trên sách, nhưng anh vẫn giữ nguyên quan điểm rằng điều đó sẽ hợp lý và nâng cao giá trị của Faramir hơn. Điều này khiến Faramir cũng sẽ chỉ là một chiến binh bình thường, không tránh khỏi những tà thuật như bao chiến binh khác, điều mà rõ ràng Gandalf và Elrond cũng khá là quan ngại. Nhưng việc Faramir lại thoát được ra khỏi sự cám dỗ đó về sau cho thấy sự đấu tranh mãnh liệt trong con người của ông, khẳng định vị trí mà ông đang nắm giữ là đúng với trách nhiệm và tinh thần của một người lãnh đạo Gondor. Và điều cuối cùng, đó là NASA cũng là những người hâm mộ Faramir. Vào năm 2016, NASA đã tạo ra thêm một số nét tinh tế trong thế giới của Trung Địa vào chính vũ trụ thực của chúng ta. Khi mà các nhà khoa học nhận được nhiệm vụ là đặt tên cho các ngọn núi trên bề mặt của mặt trăng lớn nhất của sao Thổ, mặt trăng Titan, vậy là họ đã lấy thẳng tên các nhân vật trong Chúa tể của những chiếc nhẫn để đặt. Có 6 ngọn núi được đặt bằng tên của các nhân vật trong Chúa tể của những chiếc nhẫn, đó là ngọn núi Arwen, ngọn núi Bilbo, ngọn núi Gandalf, ngọn núi Handi, ngọn núi Limlot và cuối cùng là ngọn núi Faramir. Dành cho những bạn nào đang thắc mắc hai cái tên lạ hoắc kia là ai, thì Limlot là vợ của Dio, bà là nữ hoàng thứ hai của Donria, còn Handi là thủ lĩnh của nhà Hannet, cũng là một trong những chiến binh vĩ đại của loài người trong thời điểm diễn ra trận chiến muôn vàn nước mắt. Quay trở lại câu chuyện, thì việc Faramir cũng xuất hiện cùng với những cái tên được cho là cực kỳ nổi trội như vậy cũng cho thấy sự yêu mến của khán giả tới nhân vật này không kém gì các nhân vật quan trọng khác tại Trung Địa. Khi mà thực tế thì ông đã đánh bại được các ứng cử viên sáng giá khác như là Frodo, Aragorn hay là Legolas để leo được lên ngọn núi ở tận Titan để ngồi, cũng cho thấy rằng NASA cũng là một fan bự của Faramir. Đó là những sự thật thú vị về nhân vật Faramir mà mình muốn chia sẻ tới với mọi người. Còn những điều thú vị nào về Faramir mà mình chưa nhắc tới nữa không? Hãy chia sẻ dưới phần comment cho mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chúa Nhẫn. Xin chào!